Đang nuôi tài khoản để học danh mục bán lẻ gia dụng chạy search điền form ra 100 chuyển đổi tháng thì nên bật thêm PMax, Video Action hay Demand Gen? Thì theo đúng quy trình ấy, khi mà chúng ta chạy search thì chúng ta nên chạy thêm một cái chiến dịch nào đấy mà có hiển thị ở trên search nữa. Tức là một cái chiến dịch này vừa có thể chạy trên search, vừa có thể chạy ở trên mạng hiển thị. Vẫn là hỗ trợ đúng không? Vẫn là chạy ở trên các nền tảng đã hiệu quả rồi và phát triển thêm một cái số nền tảng khác. Theo mình là hiệu quả nhất ở chỗ này đó là Performance Max, thì nó vẫn hiển thị ở trên search và vẫn hiển thị ở trên mạng hiển thị như là YouTube. Thì sau đấy thì chúng ta mới chạy các chiến dịch Video Action hay Demand Gen. Thì theo cái hướng này là ok nhất. Chạy một chiến dịch live giữa hai mạng, sau đó mới chạy thêm các chiến dịch cụ thể trên mạng hiển thị sau.